Khi cấu hình ở trên thị trường thì có rất nhiều, thì đã đến lúc người dùng cần chú tâm vào đó chính là ngoại hình của sản phẩm. Và điều quyết định ngoại hình của sản phẩm đó là lựa chọn những thành phần linh kiện sao cho hợp với một tông màu chủ đạo hoặc là một cái chủ đề mà mình hướng đến. Thì ở đây mình đang có làm về một bộ PC với cái tông màu chủ đạo là màu trắng, với những cái thành phần linh kiện được kết hợp với nhau và tạo ra được một cái sản phẩm trông nó thú vị nhất. Còn thú vị như nào thì chúng ta hãy thử luôn nhé. Và chúng ta sẽ build PC ở tất cả những thành phần linh kiện và sẽ đi từ ngoài vào trong. Vỏ case là lựa chọn đầu tiên, một bộ vỏ ấn tượng giống như là một bộ quần áo, càng đẹp thì càng tốt. Bắt đầu với vỏ D31 của Jospo. Đây là phiên bản được trang bị màn hình rời ở phần mặt trước. Chỉ cần tháo nhẹ nhàng là chúng ta đã có thể lấy được phần màn hình. Mẫu màn hình này có kích thước là 8 inch, độ phân giải là 1280 x 800, cấu tạo đơn giản với một nút nguồn và hai nút tăng giảm độ sáng. Việc kết nối khá là đơn giản và thuận tiện với cổng mini HDMI cắm trực tiếp vào cả đồ họa và một cổng USB Type-C dùng để cấp nguồn. Tiếp theo là về thành phần CPU. CPU cao cấp Intel Core i5 13600K, cao nhất phân khúc Intel Core i5 tính đến thời điểm hiện tại. CPU dòng K thì có hỗ trợ ép xung, nhưng đối với mình là một người ít ép xung, thế nên mình sẽ đề xuất sử dụng bo mạch chủ là B660M Pro. Đây là một mẫu bo mạch chủ có giá thành tương đối rẻ và có thể gánh tốt là Intel Core i5. Gian tản VRM ấn tượng đi kèm theo một cổng cấp nguồn 8 pin và một cổng 4 pin. Trên lý thuyết hoàn toàn có thể gánh được cả Intel Core i7 và Intel Core i9, nhưng theo mình, việc gắn Intel Core i5 13600K lên là hợp lý nhất. Do là bo mạch chủ giá rẻ, thế nên sẽ vẫn hỗ trợ RAM là RAM DDR4 ở trong phân khúc hơn 1 triệu đồng cho một thanh RAM. Thì hiện tại mình đang có RAM Adata XPG với một thanh RAM 16GB chỉ 1 triệu đồng, và chúng ta sử dụng là hai thanh RAM để lấy dual channel và tổng số lượng 32GB chỉ khoảng là hơn 2 triệu, rất chuẩn cho những cái cấu hình hiện tại. Trên bo mạch chủ có hỗ trợ một khe SSD M2 có tản nhiệt, thế nên mình sẽ sử dụng một ổ SSD XSemi 500GB. Các bạn hoàn toàn có thể thay đổi hoặc là lựa chọn bất cứ một mẫu SSD nào với dung lượng các bạn tùy thích. Và đừng quên, trước khi cho bo mạch chủ vào vỏ case thì tấm chắn I/O là một thứ không thể quên được, bởi vì nếu chúng ta quên thì sẽ phải tháo ra và làm lại từ đầu. Tông màu chủ yếu của hệ thống là màu trắng, thế nên mình sẽ sử dụng ở đây là một mẫu card đồ họa là RTX 4060 Ventus White. Nhưng trước khi gắn card vào thì chúng ta sẽ cần phải có tản nhiệt dành cho CPU. Vỏ case D31 hỗ trợ tối đa là RAD 360, thế nhưng như thế thì sẽ hơi kín quá và sẽ cấn những thành phần linh kiện khác. Thế nên thì mình sẽ sử dụng ở đây đó là một hệ thống tản nhiệt nước All-in-One Cooler Master, và TNC sẽ tặng luôn cho anh em nào mà build bộ PC này. Đây là bộ tản nhiệt nước Cooler Master Master Liquid 240, đủ sức để có thể gánh được Intel Core i5, và điều quan trọng nhất là TNC tặng cho mọi người. Về việc đồng bộ màu sắc hay là với bộ PC cũng sẽ tương đối đơn giản với một cái cổng LED 5V, và chúng ta hoàn toàn có thể cắm thêm vào những cái hub khác để có thể sync được, hoặc thậm chí là có thể cắm vào bên để có thể điều chỉnh thông qua phần mềm. Quay trở lại với card đồ họa thì phiên bản được sử dụng ở đây là RTX 4060, và bản là Ventus này thông thường sẽ có màu đen. Tuy nhiên thì bây giờ chúng ta đã có màu trắng, trông nhỏ gọn và đẹp, hiệu năng ở mức ổn, dùng để gaming tốt. Và dĩ nhiên rồi, đây là dòng RTX 4000 series, cái mức giá rẻ nhất ở hiện tại. Tất cả cấu hình trên được cấp nguồn bằng một bộ nguồn 750W đến từ Corsair với mã CV750. Với những cái bộ PC như thế này thì việc đi dây sẽ khá là khó khăn và phụ thuộc vào thẩm mỹ của từng người. Do dùng bộ tản 240mm thế nên khoảng trống vẫn còn, và vì thế mình sử dụng thêm là phần dây nối dài, nối cong lên để bộ PC của chúng ta trở nên đầy đặn hơn. Về phần mặt sau, do đều là dây từ nhà sản xuất thế nên chiều dài sẽ có giới hạn, và việc đi dây sẽ cần phải lựa chọn và buộc cẩn thận sao cho gọn gàng nhất mà vẫn đảm bảo được sự thuận tiện khi mà chúng ta cần thay thế những thành phần linh kiện. Và đã xong. Toàn bộ những thành phần linh kiện mình đã lắp lên đây để cho mọi người nhìn rồi. Và với những cái bộ PC khi mà chúng ta lắp xong, anh em biết điều quan trọng là gì không? Đó là bấm nút nguồn, phải lên, phải hoạt động. Và khi mà đã hoạt động rồi thì sẽ đến cái phần là trải nghiệm hiệu năng. Với cái bộ PC nhiều kính và nhỏ thì điều nhiều người quan tâm nhất về hiệu quả tản nhiệt trong quá trình test game với tựa game online mới và nặng đó chính là CS2. Tựa game này thì khá là ngốn phần cứng, đặc biệt là GPU khi mà có thể tiêu thụ khoảng gần 5GB VRAM, đôi khi có thể hơn. Và dĩ nhiên rồi, nếu với những cái bộ
máy tính như này thì 100% GPU là điều chắc chắn có thể xảy ra. Và CPU thì đơn giản và nhẹ nhàng hơn, bởi vì 13600K cũng là một mẫu CPU khá khỏe và nhiều nhân. Hoặc là chúng ta có thể chơi những tựa game nặng thì với Cyberpunk thì đây vẫn là một tựa game khá đô ở thời điểm hiện tại, với việc trải nghiệm RTX 4060 dùng thêm DLSS thì hiệu quả khi mà chúng ta chơi game vẫn rất tốt và ổn định ở chế độ phân giải là 2K. Đối với màn hình phụ ở trên vỏ cây D31 thì chúng ta có rất nhiều những cái cách sử dụng. Thật ra thì chính xác mình có thể gọi được rằng đấy là một cái màn hình rời theo đúng nghĩa đen. Mọi thứ được kết nối thông qua cổng là HDMI, thì khi mà chúng ta cắm dây HDMI vào và trên máy cũng sẽ nhận là một màn hình rời, thì mọi người có thể hiển thị thêm những cái thông tin liên quan đến cái việc là chúng ta hiển thị bảng chat khi mà livestream này, hoặc là biến một cái mẫu màn hình đấy trở thành một cái màn hình trang trí hiển thị những cái thông tin vui vẻ để mọi người có thể tăng thêm cái sự hào hứng khi mà chúng ta sử dụng. Tất nhiên thì trong cái tầm giá khoảng chừng là 26-27 triệu đồng, và chúng ta hay gọi là từ 20 đến 30 triệu đồng, có rất nhiều bạn cũng có một cái đam mê, đó là build PC theo chủ đề. Thì nếu bạn nào mà quan tâm với cái chủ đề giống như mình, đó là một bộ PC trong trắng như ngọc trinh, thì đường link mình sẽ để ở ngay dưới phần mô tả của video. Còn bạn nào mà cảm thấy rằng là các bạn đang cần một cái cấu hình phải tập trung tuyệt đối vào phần sức mạnh thuần túy ở bên trong, còn ngoại hình thì thế nào cũng được, thì mình cũng sẽ để thêm một số cái đường link khác để các bạn có thể tham khảo. Và nếu như bạn cảm thấy là muốn build được một bộ PC theo đúng ý của bản thân thì hãy đến ngay với TNC Store, thì chúng mình sẽ tư vấn trực tiếp và giúp cho các bạn tìm ra được một cấu hình trong mơ. Còn bây giờ thì hẹn gặp lại mọi người ở trong những video sau.